Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 18 tháng Giêng năm 1998. Chúng ta đang ở tại Sấm Thượng trong khóa an cư mùa đông. Hôm nay chúng ta học bài kệ vô thường trang 34 của sách Nhật Tụng Thiền Môn. Kệ vô thường là bài kệ mình sướng lên vào khoảng cuối buổi công phu buổi chiều để tự nhắc mình về cái tính cách vô thường và biến hoại của sự vật. Thường thường bài kệ vô thường được một người sướng thay vì được tất cả đại chúng cùng tụng. Ngày nay đã qua, đời sống ngắn lại. Ngày hôm nay đã qua hoặc là đã gần qua, và đời sống của tôi nó ngắn lại. Hãy nhìn cho kỹ ta đã làm gì. Ta đã sử dụng 24 giờ của cái ngày hôm nay như thế nào. Tại vì một ngày 24 giờ là một tặng phẩm rất quý báu của sự sống cho ta. Và ta có thể vì vùng dại, vì khờ dại, vì giận hờn mà ta đã làm hư cái ngày đó của ta. Và ngày hôm nay không biết ta đã trân quý, đã sống sâu sắc cái ngày của ta hay không, ta có làm khá hơn ngày hôm kia hay không. Và đây là một cái cơ hội để quán chiếu. Hãy nhìn cho kỹ ta đã làm gì, ta đã làm gì cho ta đã làm gì cho những người xung quanh ta đã đi được bước nào thêm trên con đường thực tập. Cho nên cái bài này chúng ta phải đọc cho chậm rãi, và ta phải chừa không gian cho đại chúng quán chiếu, chứ đừng có đọc chữ này sát chữ khác để rồi mọi người không có cơ hội quán chiếu. Trong cái bản nguyên văn của thời khóa tiếng Hán thì nó có cái hình ảnh như là một con cá mà thấy nước ở trong hồ càng ngày càng cạn, thì đâu có thấy cái vui thú gì. Như thiểu thủy ngư, tư hữu hà lạc. Như thiểu thủy ngư tức là như con cá ở trong cái chỗ ít nước thì chỉ lo chứ đâu có hạnh phúc gì. Thì cái hình ảnh đó không có được đưa vào trong bài này. Tại vì pháp thực tập của chúng ta là pháp thực tập thiền pháp lạc trú, và tuệ giác của chúng ta là tuệ giác tương tức. Và vì vậy cho nên chúng ta không có đưa câu đó vào. Như cá ít nước nào có vui gì. Như vậy thì mình chỉ buồn suốt ngày, rồi cuối ngày mình cũng buồn hay sao? Và khi mình nhìn thấy sự thật là một ngày đã đi qua mà mình không có hạnh phúc, không có đủ hạnh phúc và không đã tu tập đàng hoàng, thì tự nhiên nó có cái tâm niệm gọi là hối hận, tiếc rẻ. Và cái tâm niệm hối hận tiếc rẻ đó có thể dùng làm một cái năng lượng để cho mình phát nguyện rằng ngày mai mình sẽ làm ăn khá hơn. Hãy là ngày nay đã qua, đời sống ngắn lại. Đó là một cái sự thật. Hãy nhìn cho kỹ, look deeply, ta đã làm gì? What have I done? Nhà thi sĩ Vũ Hoàng Chương có một tác phẩm là Ta đã làm chi đời ta? What I have done with my life. Thì mỗi ngày ta phải hỏi câu hỏi đó, what have I done with my day? Tại vì 24 giờ đồng hồ là rất quý báu. Chúng ta là vị kiến trúc sư, chúng ta là vị kỹ sư của đời ta. Và vì vậy cho nên ta phải chịu trách nhiệm về cái giá trị của cái ngày của ta.
mình đừng có than phiền, mình đừng có đổ trách nhiệm cho một người khác hay là cho xã hội. Mình là kiến trúc sư của đời mình phải tự liệu lấy, tự định đoạt lấy cái số phận của mình. Hãy nhìn cho kỹ ta đã làm gì. Và khi đọc đến hãy nhìn cho kỹ ta đã làm gì thì chúng ta phải ngưng lại. Phải ngưng lại để cho đại chúng quan sát. Tôi còn nhớ ngày xưa mà khi đọc ngang cái chỗ là như cái ít nước nào có vui gì thì thấy không có vui thiệt. Thế nhật gì quá bạn việc tuy già như kiều thủy ngư tư hữu hạ lạc. Đọc ngang đó thôi rồi. Thành ra vì vậy cho nên mình không có đưa cái hình ảnh con cá vào, ít nước vào. Ngày nay đã qua đời sống nắng lại, hãy nhìn cho kỹ ta đã làm gì. Nhấp vô một cái, nhấp vô một cái để cho đại chúng quan chiếu. Nếu chúng ta từng tiếng Anh thì chúng ta phải viết ra những cái lời tương đương để chúng ta có thể sướng được. Ngày nay đã qua đời sống nắng lại, hãy nhìn cho kỹ ta đã làm gì. Chưa, để cho mọi người thở một hơi, hai hơi, rồi sau đó mới đọc tiếp. Đại chúng hãy cùng tinh tấn thực tập hết lòng, sống cho sâu sắc và thảnh thơi. Đó là cái kết luận. Trong trường hợp mà mình đã làm hư cái ngày của mình rồi thì bây giờ mình làm mới lại. Mình nguyện rằng ngày mai mình sẽ làm ăn khá hơn. Đại chúng hãy cùng tinh tấn thực tập hết lòng, sống cho sâu sắc và thảnh thơi. Sâu sắc, nếu không có cái chánh niệm thì không thể nào sống sâu sắc được. Nếu không có chánh niệm thì mình sống rất hời hợt. Thảnh thơi tức là không có bị vướng bệnh. Không bị vướng bệnh tức là có hạnh phúc. Hãy nhớ vô thường. Nhớ đây là chánh niệm. Nhớ vô thường tức là phải duy trì cái chánh niệm về vô thường. Đừng có để cho cái chánh niệm về vô thường nó tan rã. Tại vì chánh niệm vô thường nó giúp cho mình thấy rằng cái gì cũng đi qua mau chóng. Và nếu mình không có biết trân quý thì nó sẽ lọt qua tầm tay của mình lúc nào mà mình không có biết. Cái ngày của mình cũng vậy. Mà những người thương của mình cũng vậy. Và những cái nhiệm màu của sự sống xung quanh mình cũng vậy. Nó đi qua những cái ngón tay của mình như là một dòng nước. Và vì vậy cho nên nếu mà không có cái vô thường định, cái ý niệm, cái chánh niệm về vô thường thì mình không có biết trân quý những cái đó. Một cái cảnh mặt trời lặn nó chỉ kéo dài rồi chừng 5 phút. Và sau 5 phút thì cảnh mặt trời lặn huy hoàng không còn nữa. Cho nên trong cái thời gian mặt trời lặn huy hoàng, mình phải thật sự có mặt. Mình phải sống sâu sắc để có thể thấy được cái đẹp của cả mặt trời lặn. Thì tất cả những cái nhiệm màu khác của vũ trụ cũng như vậy. Nó đi qua rất mau chóng. Và nếu mình không có mặt thực sự, và nếu mình không có tiếp xúc được với những cái đẹp, những cái màu nhiệm đó, thì cuộc đời của mình không có giá trị. Và mình đã không sống hạnh phúc, không sống sâu sắc và thảnh thơi. Sống sâu sắc là để tiếp xúc một cách chân thật. Và sống thảnh thơi có nghĩa là không bị vướng bận. Tuy là có những cái màu nhiệm của cuộc đời và mình sống sâu sắc để tiếp nhận những cái màu nhiệm của cuộc đời đó, nhưng mà mình vẫn thảnh thơi, mình không bị vướng mắc vào những cái màu nhiệm đó. Tại vì những màu nhiệm này nó nhường chỗ cho những cái màu nhiệm kia. Và vì vậy đời sống của mình là một chuỗi những cái sự màu nhiệm. Và mình đi qua những màu nhiệm đó bằng cái ý thức vô thường. Có biết bao nhiêu người khờ dại đã không có tiếp xúc và sống sâu sắc với những cái màu nhiệm của sự sống.
và sau đó lấy làm hối hận. Do đó cho nên sống ý thức là cái câu trả lời duy nhất. Hãy nhớ vô thường quán mới giúp cho mình sống sâu sắc và tận thời. Đừng để tháng ngày trôi đi oan uổng. Trong chúng ta có người đã để cho tháng ngày trôi đi oan uổng, có người đang để cho tháng ngày trôi đi oan uổng, có người không có an trú được, không có hạnh phúc được trong giây phút hiện tại, ngồi như là ngồi trên đống lửa, ngồi ở đây nhưng mà không có hạnh phúc và nghĩ đến cái chuyện phải đi tới một nơi khác thì mới có hạnh phúc. Và chúng ta có những người như vậy, và những người như vậy khi mà họ đi tới một chỗ khác rồi họ cũng sẽ hành xử như vậy. Và vì vậy cho nên vấn đề là vấn đề an trú tức là happy dwelling, happy living in the present moment. Và sau đó thì chúng ta thính một tiếng chuông khác. Ngày nay đã qua, đời sống ngắn lại, hãy nhìn cho kỹ ta đã làm gì. Đại chúng hãy cùng tinh tấn thiện tập, hết lòng sống cho sâu sắc và thánh thơi. Hãy nhớ vô thường, đừng để tháng ngày trôi đi oan uổng. Xin đại chúng thực tập sướng cái bài kệ này.